con này là con fra ngày mà muốn cười chuyện không được bạn ấy ngày kia là con Mua tiết kiệm đó bố. tôi không Giảm quán. nhập con à? Vâng. Miên là thông rồi. Niên nó pi pòn à? Nhật thông. Nó như này mang bạc đi. Hoặc bàn du. Câu chia nữa. ừ Đây lại. Liên không có. Biên còn biên về mày. Đây là các bạn đó. Không có sao cái bạn đó đi. Bạn có đặt